Xin giới thiệu với các bạn, hôm nay ta đến thăm chợ Đồng Xuân nhé. Một khu chợ cổ nhất và lớn nhất, cũng là lâu đời nhất ở Hà Nội nhé. Đây là khu chợ Đồng Xuân, nó rất là rộng. Đấy là khu chợ. Chúng ta cùng vào nhé, vào xem ở trong này có những cái họ bán cái gì. Nhắc đến chợ Đồng Xuân, người ta nghĩ ngay đến đầu mối bán buôn quần áo thời trang nhất nhì miền Bắc dành cho các chủ shop. Những ai đã từng đến đây lần đầu sẽ không khỏi có sự bức xúc nhất định về phong cách bán hàng của các chủ shop. Khó tính, thậm chí mắng khách như mẹ mắng con, nạn móc túi, giật đồ cũng có thể xảy ra ở đây. Với những người chưa có kinh nghiệm đi chợ Đồng Xuân, nhất là người từng lẻ, quả thực sẽ bị lúng túng và gặp rất nhiều khó khăn khi tìm nguồn hàng quần áo tốt cho shop của mình. Trong video này, mình sẽ chỉ cho các bạn một số lưu ý khi đi chợ Đồng Xuân và một số kinh nghiệm không thể thiếu khi đi chợ Đồng Xuân, nhất là đi mua buôn quần áo. Chợ Đồng Xuân, thái độ của người bán hàng với khách hàng mua lẻ lên tầng khá 2 khó chịu. Khách mua lẻ đến chợ Đồng Xuân không chỉ có mua hàng mà thậm chí còn bị người bán đuổi mắng chửi nếu xem mà không mua hàng. Có khách cố tình đến mua lẻ đã chia sẻ, do chưa có kinh nghiệm đi chợ Đồng Xuân nên đi mỏi cả chân tìm được một cửa hàng có bán lẻ. Có những lúc chỉ mới mặc cả vài câu đã bị đuổi đi. Người mua nên tránh mua hàng vào buổi sáng, đặc biệt là trả giá vào buổi sáng, nhưng không mua sẽ bị chủ sạp cho rằng sáng sớm mở hàng xui xẻo rồi chửi mắng. Chợ lúc nào cũng đông, đặc biệt là cuối tuần hoặc ngày lễ. Người đi chợ thường rất đông và chen chúc, chính là cơ hội để cho những kẻ trộm cắp móc túi hoạt động. Do đó, khi đi chợ, bạn nên cẩn thận và nhớ giữ gìn tài sản của mình, tránh việc bị cướp giật, móc túi. Người đi chợ Đồng Xuân còn thường xuyên chứng kiến nhiều cảnh chửi bới, cãi cọ của những người bán và thậm chí là những người mua. Do đó, một kinh nghiệm không thể quên khi đi chợ Đồng Xuân là hạn chế lời qua tiếng lại, tránh mang họa vào thân. Chợ Đồng Xuân nằm trong khu phố cổ và đây là khu vực đông xe cộ, nhiều khách du lịch. Nếu người đi chợ không thông thuộc những đường phố gần chợ thì rất dễ bị lạc. Chỗ để xe của chợ cũng không đủ rộng. Vào những ngày chợ đông, tìm cho chỗ để xe là rất khó khăn. Do đó, nếu chưa có kinh nghiệm và thông thuộc đường phố ở đây thì nên cân nhắc phương tiện đi tới chợ của bạn. Tốt nhất nên sử dụng các phương tiện công cộng để đỡ mất thời gian cho việc tìm nơi gửi xe, cũng như tránh được nhiều việc mất mát khác. Ngoài ra, nếu bạn là khách buôn từ các tỉnh lẻ tới, nếu là một sản phẩm có giá nhập tại chợ Đồng Xuân rẻ hơn không nhiều so với các nhà buôn sỉ ở địa phương của bạn thì nên cân nhắc kỹ có nên nhập hàng ở chợ đầu mối này hay không, bởi vì mức lợi nhuận sẽ không đủ bù đắp chi phí vận chuyển nếu bạn ở xa so với thành phố Hà Nội. Trên đây là một số kinh nghiệm đi chợ Đồng Xuân dành cho các bạn đang có ý định đi nhập hàng về bán lẻ. Video chợ quê Việt Nam có thể nêu ra chưa đầy đủ những kinh nghiệm, nhưng sẽ phần nào giúp các bạn có thêm những kinh nghiệm mẹo hay bỏ túi cho mình khi đi chợ Đồng Xuân. Ngoài chợ Đồng Xuân thì chợ Ninh Hiệp ở khu vực Hà Nội cũng là điểm lý tưởng cho các bạn chủ shop bán hàng lẻ ở các tỉnh phía Bắc, thậm chí miền Trung và miền Nam. Vì nơi đây không chỉ đa dạng về nguồn hàng mà các chủ sạp cũng khá thân thiện và cởi mở. Để tìm hiểu thêm về chợ Ninh Hiệp, bạn có thể lướt qua các video của chợ quê Việt Nam đã đăng sẽ rõ hơn về kinh nghiệm đi chợ.
Đôi giày trẻ con. Đồng hồ. Ui, dưới gầm cầu không bán, gầm cầu thang. Túi xách nữa. Ở phía ra ngoài đồng hồ. Cái này là số Quảng Ninh này bán được. Con dân không chờ không dậy, không được một tí là phải. Đồ rất nhiều. Ôi, những cái quầy hàng bé. Túi. Cặp túi đẹp lắm. Đây là đồ những cái chậm khảm đẹp này. Thìa gỗ. Trên kia là tầng 2 đấy. Đây là đồ điện gia dụng ấy. Cái gì em? Đồ đèn điện. Rồi mic. Xem có cái đài nào mua cho bà một cái đài ấy. Bà bao nhiêu cái đài? Tới đài dưới con ở đây à? Đài arena tí nữa xem nào. Đèn trang trí này. Mic mình có rồi. Đèn trang trí này. Đây lối ra đúng không? Đi lại đâu? Đây là khu giày dép. Đây là khu giày dép này. Đây là toàn bộ đâu. Cái khu này là khu bán giày dép. Những cái giày dép đẹp này. Rồi, rất nhiều. Hôm nay con Hiền đấy đông nghỉ thì ra nhỉ? Đây là bán buôn đấy. Bán buôn đấy. Là Hiền Thảo Mai ấy, Hiền em của Hiền Thảo Mai ấy. Đây là khu này toàn bộ là bán giày dép rồi nhỉ? Hai phụ nữ. Giày.
cho mẹ.